Thế gian vẫn thường bảo, thiên đình không vướng niệm trần. Tiền giai đoạn tuyệt cội nguồn tình ái, nhưng năm tháng tiên cảnh đằng đẵng ngàn năm, điều dày vò nhất vẫn luôn là nỗi si tình không thể giấu kín, chấp niệm chẳng thể nào dứt bỏ. Ta vốn là một kiếp phù du nơi hạ giới, nhờ duyên tiên mà nhập 9 tầng trời, cứ ngỡ là kiếp sống mới. Nào ngờ, lại là khởi đầu của kiếp nạn tình vạn năm. Nhìn đủ trước, kẻ phàm trần kia. Nhìn cho rõ vào, tránh để sau này nhận nhầm người. Húc Dương Quân, trong mắt người liệm diệm ta chỉ là một trò cười thôi sao? Là bản quân ép buộc người sao? Người lạnh lùng nhìn kẻ khác lao vào vòng xoáy, cứ ngỡ bản thân trọn đời không vướng bận điều chi, lại không biết có một tia si tâm của kẻ phàm trần. Năm này qua năm khác, vì người mà lặng lẽ phục tùng suốt ngàn năm, chưa từng một khắc dừng nghỉ. Công chúa nhiệt tình hào sảng, vậy mà cầu mà chẳng được, còn ta là kẻ hầu cận thấp hèn này. Điểm si tâm này vốn chỉ dám giữ kín trong lòng, sợi dây tình ái trói buộc là thứ vô dụng nhất. Người tu tiên trốn thiên giới, phải đoạn thất tình, tuyệt lục dục. Ta vốn luôn tránh né những chuyện thế tục phàm trần, chẳng thèm để mắt đến cái tâm phàm nhạt nhẽo trên thế gian. Luôn ngỡ rằng sự đồng hành của người kia là điều hiển nhiên, tuyệt đối sẽ không rời xa ta nửa bước, cho đến khi tan thành mây khói. Hóa ra người vẫn luôn biết rõ. Tên Húc Dương kia, có một ngày ta nhất định sẽ ẩn hắn xuống Đông Hải. Trong tam giới này, làm gì có ai đối đãi với người khác như vậy. Vậy ta đợi xem ngày đó tới. Theo ta về Đông Hải được không? Ta muốn trở về hạ giới. Ta hối hận rồi. Không được. Người từng nói, người thích ta mà. Nhị thái tử, hạ giới hiện tại đã thành ra dáng vẻ gì rồi? Văn thư có hứng thú với hạ giới sao? Bởi vì ta là người phàm mà. Người đời đều nói, ngoài biển khơi có núi tiên, giữa biển mây mịt mù, mênh mang chốn nhân gian. Nếu thành tâm hướng đạo, lái thuyền con vượt sóng giữ bốn phương, cầm gậy trúc, băng ngàn núi vạn khe, tiên nhân trong cung, áo trắng tóc bạc, tiên phong đạo cốt, phất trần ánh thanh quang, ban cho một viên tiên đan. Người phàm ăn vào, có thể thoát thai phàm tục, dứt sạch trần duyên, trường sinh bất lão, từ đó nhảy ra khỏi tam giới ngũ hành, trở thành bậc tiên nhân, tiêu dao tự tại ngoài cõi hồng trần. Làm gì có duyên tiên dễ dàng như thế, chuyện tốt đẹp viên mãn đến vậy. Dù lên trời hay xuống đất, tìm khắp tam giới, cũng không tìm ra ai kiêu ngạo hơn tiểu thúc của ta đâu, phải không? Dù lên trời hay xuống đất, tìm khắp tam giới, cũng không tìm ra ai có số mệnh tốt hơn người. Có lẽ vậy. Ta là Văn Thư, sinh ra đã là đứa trẻ bị vứt bỏ, sống lay lắt nhờ vào sự bố thí ít ỏi của dân làng, sớm nhìn thấu nhân tình ấm lạnh. Năm 6 tuổi, năm đó lũ lụt nhấn chìm cả ngôi làng, ta ôm khúc gỗ trôi giữa dòng nước đục. Khi sắp tắt thở, trong cơn mê man, một luồng sáng trắng đổ xuống. Lão Thiên Quân mày trắng tóc bạc, cưỡi mây mà tới. Hơi ấm bao bọc lấy ta. Trong chớp mắt, Lão Thiên Quân đã đưa ta đứng trên 9 tầng mây. Dưới kia núi sông nhân gian đều trở thành hư ảo mờ nhạt. Ta cũng là lần đầu tiên nhìn thấy thiên cung. Ngày đó y rời bỏ nhân gian. Nào hay biết, kể từ khi bước lên tầng mây, đã bước vào một nhân của khác không thể quay đầu. Sau đó Lão Thiên Quân đưa ta về Thiên Sùng Cung. Lầu ngọc điện ngà chưa từng thấy trong đời, vật trang trí tinh xảo. Con không mau cảm tạ Lão Thiên Quân. Nếu không phải nhờ quân thượng ra tay cứu giúp, ngươi giờ này đã chôn xác dưới dòng nước lũ, thi thể cũng chẳng còn. Tạ ơn Thiên Quân. Ngươi có biết mình phúc lớn đến nhường nào không? Ngày đó Lão Thiên Quân chỉ là thằng thái thượng lão quân một ván cờ, tâm trạng vui vẻ, nhất thời hứng khởi, mới tiện tay cứu lấy con kiến cỏ phàm trần như ngươi. Vâng. Nếu không, với một kẻ phàm nhân thấp hèn như ngươi, luân hồi mấy kiếp cũng không tu được diên tiên thế này.
Vâng. Vãn bối xin ghi nhớ lời dạy bảo. Là hắn. Bẩm Thiêu Quân, chính là người này, là người do đích thân Lão Thiên Quân chọn làm người hầu cận cho ngài. Ừ. Lùi xuống đi. Nhìn đủ chưa, kẻ phàm trần kia? Nhìn cho rõ vào. Tránh để sau này nhận nhầm chủ tử. Đây là thiên trụ long ấn. Cần 500 năm tu sau mới có thể nhìn thấu một chút. Hôm nay, cho kẻ phàm nhân như ngươi mở mang tầm mắt. Tạ ơn chủ tử ban ân. Đó là Văn Thư phải không? Chính là kẻ phàm trần mà Lão Thiên Quân nhặt về từ nhân gian đó. Dung mạo bình thường, tư chất tầm thường, vậy mà vận may cực tốt, không dưng mà có được duyên tiên trường sinh. Thật khiến người ta khó hiểu, chẳng qua là vận may mà thôi. Lão Thiên Quân nhất thời hứng thú, hắn lại chiếm được phúc lớn tự dưng, tiên môn thiên giới, mà lại dung túng cho các người bàn tán thị phi, còn dám nghị luận về người khác nữa. Đừng trách ta không khách khí. Không sao, ơn cứu mạng, duyên ban tiên, đều là ân tình. Ân tình ở đời, vốn nên tận tâm báo đáp. Lời ra tiếng vào của người khác, không cần phải để tâm. Văn Thư, ngươi thực sự là người có phúc phần độc nhất vô nhị trong tam giới. Húc Dương Thiên Quân là bậc tôn quý biết nhường nào, là thiên trụ thần tộc, đồng lứa với thiên đế. Vạn ngàn tiên chúng thiên giới, ai mà chẳng tranh nhau muốn được phục vụ, ngươi có thể bên cạnh ngài ấy. Thật khiến các vị tiên khác phải ghen tị. Đó là phúc phần ba đời của nô tài. Các chất nhi xin thỉnh an tiểu thúc. Húc Dương đến trễ. Không sao, không sao. Húc Dương đường xá xa xôi mà đến. Cần gì phải câu nệ lễ nghi. Ngươi nói xem, tiểu thúc của ta là nhân vật chí tôn vô song giữa đất trời này. Trong mắt ngài từng coi trọng ai bao giờ. Kể từ ngày ngươi theo ngài ấy, ngươi đã phải hiểu rõ. Năm xưa Lão Thiên Quân thấy tuổi tác ngươi xấp xỉ tiểu thúc, nên mới đặc biệt điều ngươi đến hầu hạ ngài. Chẳng ai biết được. Duyên tiên mà ai cũng ghen tị này là ân tình. Nhưng cũng là xiềng xích. Ngày tháng trong tiên cung nói nhàn nhã cũng nhàn nhã. Ta chỉ chuyên tâm hầu hạ một mình Húc Dương Quân. Mỗi ngày thay y phục, pha trà, dọn dẹp bàn cờ, sắp xếp sách vở trên kệ. Thiên Quân vốn ưa thích y phục màu tím, bên ngoài khoác một lớp vân sa mỏng nhẹ. Chất liệu là thiên cầm thượng hạng, ánh sáng ẩn hiện, đi lại như đang bao bọc trong làn sương khói. Mỗi lần pha trà, ta đều không dám lơ là. Đầu tiên lấy nước tuyết trần quý ra tỉ mỉ làm ấm ấm trà. Sau đó chọn những búp chè non nguyên vẹn. Nhiệt độ nước, tốc độ rót nước đều phải chuẩn xác. Sau khi pha, nước trà trong vắt, xanh ngát. Sắc xanh thấm trong nước, hơi nước dần lan tỏa xung quanh. Trong trẻo tươi sáng. Nhìn mà cứ như thể gom hết cả mùa xuân của nhân gian vào trong chén. Ván cờ chủ tự chơi dở, ta đều phải ghi nhớ thật kỹ. Để ngày nào ngài lại hứng thú chơi cờ, ta phải bày lại y nguyên không sai một ly. Tính tình Thiên Quân khó chiều, khó hầu hạ. Pha trà, bày cờ, sắp sách, việc gì cũng phải cẩn trọng tỉ mỉ, mới không phạm sai lầm mà chịu phạt. Thanh khiết phảng phất hương hoa, cũng coi như là uống được. Chủ tử,
Đưa đây. Là rượu tự ủ của nô tài. Chủ tử người uống không quen đâu. Bàn tay ngài lúc nào cũng lạnh buốt. Chạm vào là khiến ta run rẩy toàn thân. Nước đường mà cũng dám gọi là rượu sao? Ta đã nói chủ tử ngài không uống quen rồi mà. Văn Thư, ta nhớ ngươi. Chỉ một tiếng ô thôi không được. Ngươi phải nói với ta là ngươi cũng nhớ ta. Trên thiên giới ai mà không biết nhị thái tử Phong Lưu, lời trêu chọc không biết đã làm tổn thương bao nhiêu tiền Nga. Tiền nhân kết oán, tiền hữu lịch kiếp, đan dược khó nuốt. Từng chuyện thú vị đều kể hết ra. Hạ giới hiện giờ cảnh sắc ra sao rồi? Văn Thư lại có hứng thú với hạ giới sao? Ta vốn là người phàm. Ngươi muốn trở về hạ giới không? Nếu ngươi đi rồi, bên cạnh tiểu thúc ta sẽ không còn người hầu hạ đắc lực nữa. Ai cũng nói trà phủ La Bích ở thiên cung là tuyệt nhất. Nhị thái tử nếm thử trà ta pha xem. Cái giá của trường sinh chính là vĩnh viễn hầu hạ Húc Dương. Vết thương này sao vẫn chưa lành? Không sao, sau này cẩn thận là được. Trà đâu? Nô tài đáng chết. Văn Thư à, ta lại bị lão già đó nhốt lại rồi. Lại không biết gây ra tai họa gì. Nhìn vẻ ủy khuất của ngài ấy, giống như một đứa trẻ mãi không lớn. Đông Hải Long Vương liên tục sai người gửi thiệp, thành tâm mời Thiên Quân đến Long Cung một chuyến. Văn Thư đại nhân, ngài hãy lại cầu xin Thiên Quân giúp. Nếu Thiên Quân không dự tiệc, công chúa nhất định sẽ đánh chết nô tài. Thôi được, ta sẽ thay người dâng thiệp cho Thiên Quân. Chủ tử, Đông Hải Long Vương gửi thiệp mời. Mời chủ tử đến Long Cung đánh cờ. Vậy sao? Long Cung mời nhiều lần, thành ý rất đủ. Chủ tử có muốn đến một chuyến không? Ngươi muốn ta đến Long Cung? Nô tài không dám tự ý suy đoán ý nguyện chủ tử. Được. Vậy thì đi một chuyến. Tạ ơn chủ tử ban ân. Cung tiễn Thiên Quân khởi giá. Lên đây. Lên đây. Biết rồi sao? Ta vốn là người phàm, mãi vẫn không học được thuật cưỡi mây lướt gió. Ngày trước Lan Nguyên từng đưa ta cưỡi bay. Chẳng bao lâu sau liền bị Húc Dương đuổi kịp bắt về. Cầm lấy. Đoạn ngọc cao.
Tạ ơn chủ tử ban ân. Húc Dương Thiên Quân đại giá quang lâm, thật khiến Long cung của ta rạng rỡ hẳn lên. Không cần đa lễ. Liêm Diêm bái kiến Thiên Quân. Ghi danh Thiên Quân vang xa. Liêm Diêm ngưỡng mộ đã lâu, hôm nay cuối cùng cũng được tương kiến. Mời Thiên Quân uống chén này. Nghe danh kỳ nghệ của Thiên Quân đứng đầu thiên hạ. Mấy hôm trước ta có vẽ một bức tranh, hy vọng được Thiên Quân chỉ điểm. Gần đây mới học được một khúc nhạc, vẫn chưa nhuần nhuyễn. Mong Thiên Quân đừng chê cười. Vân Thư à, ta lại bị lão già đó nhốt lại rồi. Người đối đãi với khách khứa như thế này sao? Văn Thư, sao ngươi lại đến đây? Đặc biệt đến thăm tù. Ngươi cũng đến xem trò cười của ta à? Chuyện vui của Xích Viêm hoàng tử đâu phải lúc nào cũng được xem. Nói xem lần này lại gây họa gì rồi? Không có gì lớn, ta đánh bạc ngu. Tên đó suốt ngày định bợ Húc Dương, tranh giành người đến tận Lạc Thủy phủ. Vừa đúng lúc bị ta bắt gặp. Ngươi không thấy bộ dạng thê thảm của hắn đâu. Sau này làm việc hãy suy nghĩ kỹ. Đừng có tùy tiện sốc nổi. Cũng chỉ có ngươi mới khuyên ta. Chi bằng ở lại Long cung với ta đi. Thiên Sùng cung có gì tốt chứ? Nhìn ngươi xem, sao mãi không tăng cân thế này? Có phải Húc Dương ngược đãi ngươi không? Mấy hôm trước ta đến hạ giới, đặc biệt đàn cái châu chấu này. Ta biết ngươi vẫn luôn nhớ về trần thế. Đợi ngươi theo ta sẽ đưa ngươi đi dạo chơi nhân gian. Muốn ở bao lâu tùy thích. Đa tạ. Chúng ta là bằng hữu, đừng nói cảm ơn. Đợi ta được giải cấm sẽ xuống hạ giới tìm đồ chơi mới cho ngươi. Khỏi phải ngày nào cũng nhớ nhung. Kết giới này bí bách quá. Đi ra cũng bị hạn chế. Ngay cả uống rượu cũng chỉ có thể nhờ người đưa vào. Phong cảnh thiên giới không tệ. Ngươi lại không thể quay về hạ giới. Cần gì phải mãi lưu luyến. Chính vì khó mà quay về, càng thêm tưởng nhớ vài phần. Bản thân ta vốn là người từ chốn phàm trần đến. Nếu không về nơi cố thổ, thì còn có thể đi về nơi đâu. Dẫu cho nhân thế có say vần đổi thay, cố thổ vẫn mãi là nơi để trở về. Bản thân ta vốn là phàm nhân. Hay. Văn Thư à, tới đây theo ta đi, ta sẽ bảo đảm cho ngươi ăn ngon mặc đẹp. Thiên Quân khó khăn lắm mới giã Lâm Đông Hải, cần gì phải sớm rời đi như vậy? Đã làm phiền lâu ngày. Lẽ đương nhiên phải cáo từ. Ngươi thở dài cái gì chứ? Không, nô tài không có. Cung nghênh Thiên Quân hồi cung. Chủ tử, mời dùng trà. Ra ngoài. Xin chủ tử bớt giận, ngươi vậy mà vẫn nhớ mình có chủ tử sao? Ta còn tưởng, ngươi sớm đã quên sạch rồi chứ. Nô tài không dám. Ngươi còn không dám ư? Nói xem, vừa rồi đã đi đâu? Nô tài đi thăm Xích Viêm hoàng tử.
chưa kịp bẩm báo trước với chủ tử. Xin chủ tử thứ tội. Thứ này từ đâu mà ra? Chủ tử, đây là vật tầm thường trốn phạm gian. Sợ làm bẩn tay chủ tử. Từ đâu mà ra? Là nô tài nhặt được. Nhặt được? Nhặt ở nơi nào? Trong Long cung. Nghĩ chắc là Tôm tướng qua binh mang từ phạm gian lên Long cung. Nô tài thấy gia công tinh xảo, nên đã nhặt lên. Vật tầm thường phạm gian nhặt được mà cũng dám mang về thiên cung. Chẳng lẽ là cố tình muốn để Chư Thiên Tiên Thần cười nhạo bản quân đây là kẻ bần hàn sao? Nô tài không dám. Nếu đã như vậy, thì hủy đi đi. Không đỡ sao? Không, không phải, thưa chủ tử. Văn thư, người có biết không? Chư vị vương giả thú tộc, Hắc Y Lang Vương khí phách lẫm liệt, Hổ Vương ham mê chén rượu, Xà Vương ưa chuộng gấm bóc rực rỡ, tính tình âm hàn. Người có biết hổ chủ là dáng vẻ gì không? Suốt ngày trưng ra gương mặt lạnh lùng, giống như pho tượng băng vậy. Là người tộc Hồ, vốn dĩ phải mang theo phong thái yêu mị. Cái bộ dạng mặt lạnh này, lại là làm cho ai xem chứ? Uổng phí một dung mạo tuyệt thế. Nhị thái tử, người đã từng thấy châu chấu bện bằng cỏ chưa? Chưa từng thấy. Sao đột nhiên lại hỏi vậy? Không có gì. Chỉ là đồ vật tầm thường trốn nhân gian thôi. Khi ta còn ở nhân gian cũng từng bện qua. Sau này, ta cũng từng bện một con. Thiên cung có một loại y tư thảo. Phiến lá thon dài dáng vẻ tựa như cỏ lau. Khi trước ta từng lén hái, bện thành một con côn trùng bằng cỏ đang vỗ cánh vươn râu, lặng lẽ đặt trên án thư của người đó. Không bằng hôm nay bện thêm một con nữa, để ta mở mang tầm mắt xem sao. Nay ta đã quên hết cả rồi. Đông Hải Long cung gửi đến một hộp bánh hạt óc chó, vừa mới làm xong, vẫn còn nóng hổi đấy. Chủ tử, đây là bánh hạt óc chó do Đông Hải Long cung gửi đến. Người có muốn nếm thử một chút không? Thu đi, để ở chỗ người đi. Tuân lệnh, đa tạ ân điển của chủ tử. Thế nào, Thiên Quân đã nếm thử chưa? Người ấy nói gì rồi? Người không biết đâu, công chúa nhà ta chẳng biết chúng phải tâm tư gì, cứ nhất quyết phải tranh thủ lúc nóng mà gửi đến, còn dặn dò lời Thiên Quân nói một chữ cũng không được sót, về phải bẩm báo thật chi tiết. Ôi chao, nhắc tới lại đau đầu, Long cung sắp bị bánh hạt óc chó chất đầy rồi, không biết đã làm hỏng bao nhiêu cái, mới gom được một hộp nhỏ như vậy. Nay người trong Long cung nhìn thấy điểm tâm này đều phát sầu. Thiên Quân không ưa đồ ngọt. Đã ghi nhớ, ta sẽ lập tức hồi cung bẩm báo với công chúa. Thuở nhỏ ở phàm gian, Lâm đại nương rất khéo làm bánh hạt óc chó. Cách tường cũng có thể ngửi thấy mùi thơm. Đại nương thường dùng khăn gói lại, ta ngồi dưới gốc cây hoè già, chậm rãi ăn từng miếng nhỏ, trong lòng tràn đầy hoan hỉ. Liễm Diễm công chúa Đông Hải kia rõ ràng là đã để mắt đến Húc Dương Thiên Quân rồi, chẳng phải sao? Lần nào cũng mang đến đủ loại đồ vật, thật sự là không biết ngượng. Ngươi còn có mặt mũi nói người khác sao? Lúc nãy dâng trà, ai là người vừa đi vừa lắc lư cái eo đấy, suýt chút nữa là đứng không vững rồi. Nhà đầu đó, rõ ràng sớm đã có hôn ước. Đến tận bây giờ vẫn không chịu yên phận gả đi. Lão Long Vương sao không khuyên bảo lấy một lời. Long Vương phi mất sớm, Liễm Diễm sinh ra giống y đúc Vương phi, phụ vương vô cùng nuông chiều, đánh không đỡ đánh. Làm sao mà quản thúc cho được? Chỉ có đối với ta là luôn luôn nghiêm khắc. Phía thủy phủ bên kia, tính toán thế nào? Đang gấp rút mong công chúa sớm ngày về dinh. Mấy hôm trước vừa mới gửi sính lễ tới, chẳng bao lâu nữa là phải chuẩn bị hôn sự. Lão vị Thủy Hà thần một lòng mong được bế cháu. Họ phần lớn còn chưa biết trong lòng Liễm Diễm nghĩ gì. Mau đem đi đi, tất cả là do thằng nhãi bạc ngu ở Tây Hải Long cung nói nhăng nói cuội, dối rằng Húc Dương thích ăn bánh hạt óc chó. Liễm Diễm tin là thật, ngày đêm gấp rút làm ra, loại ngon thì gửi đến Thiên cung, loại kém thì chất đầy trong lòng cung. Bây giờ nhìn thấy bánh hạt óc chó là ta lại thấy phiền lòng. Hôm nay Thiên đế giáng lâm Đông Hải mở tiệc, Húc Dương Thiên Quân cũng tới dự tiệc. Khi đó Liễm Diễm vẫn chưa cập kê, trốn trong rặng san hô ngắm nhìn phong tư của người, vừa gặp đã yêu, mặc cho phụ huynh khuyên can thế nào cũng không lọt tai, khóc lóc náo loạn không chịu gà cho vị thủy thiếu vương. Nói cho cùng, ta thật sự không thấy Húc Dương kia có gì hay.
Tính tình kiêu ngạo, xem thường người khác, ta ghét nhất là dáng vẻ của hắn. Đúng là không có gì hay. Đúng rồi, ta dẫn ngươi xuống phàm trần du ngoạn, chẳng phải ngươi luôn muốn đi sao? Việc trong cung quá nhiều không dứt ra được. Vậy thì theo ta về Đông Hải Long cung, ta đích thân đi tìm Húc Dương nói chuyện, mượn hắn một người hầu cận, chẳng lẽ hắn còn không để mặt ta sao? Chủ tử, đang cho ca ăn à? Đang nghĩ gì vậy? Không, không có gì. Văn Thư, ngươi đang nghĩ gì vậy? Yêu nghiệt phương nào mà to gan như vậy? Dám mạo xưng thiên quân, ngươi không muốn tu sáu cả đời này nữa sao? Vở kịch hay hạ màn rồi nhé. Quả nhiên người bên cạnh thiên quân, kẻ hầu cũng có đôi mắt tinh tưởng như vậy, chỉ mấy câu nói đã nhận ra. Bạc Ngu tâm phục khẩu phục, là nhờ thiên quân dạy dỗ có phương pháp, đâu như Bạc Ngu Long cung của ta, 3 ngày rồi cũng chẳng ai nhận ra sơ hở, trọng cảnh nguyện thua cuộc. Đây là thứ kết tinh từ vỏ con trai mẹ hơn vạn năm đấy. Đây là thứ mà người tình nào của ngươi tặng đúng không? Trước mặt tiểu thúc ngươi mà cũng dám lấy ra để qua loa lấy lệ à? Đây là do các người không biết nhìn hàng. Đây là bảo vật ta vừa mới có được ngày hôm qua. Vì nó có thể chiếu thấy những chuyện kiếp trước, nên gọi là phi mộng, thiên hạ chỉ có duy nhất một tấm này thôi. Ngươi nói ta qua loa với tiểu thúc sao? Các ngươi làm gì có kiếp trước mà chiếu với trà soi. Nếu chiếu ra được thì cũng chỉ là những chuyện khi xuống phàm trần lịch kiếp thôi. Không cẩn thận chiếu ra những thứ không nên thấy. Các người không đỏ mặt, ta còn thấy đỏ mặt thay đấy. Nhị thái tử Lan Nguyên ngươi mà cũng có lúc biết đỏ mặt sao? Chủ tử, thưởng cho ngươi. Hôm nay tâm trạng chủ tử có vẻ vô cùng tốt. Văn Thư, hôm đó làm thế nào mà ngươi nhận ra vậy? Khi ngươi gọi tên ta, ngày tháng đều đã định rồi. 18 tháng sau. Nhưng nha đầu này vẫn... Ta khuyên nó cả trăm lần rồi, nó nửa câu cũng không lọt tai. Trong mắt từ đầu tới cuối chỉ có mỗi một người là Húc Dương. Say đắm một người vốn dĩ là như vậy. Thiên địa vạn vật, đầy mắt đều là bóng hình người đó, mở mắt nhắm mắt, nơi nào cũng đều là người. Chủ tử, Liễm Diễm công chúa Đông Hải Long cung cầu kiến. Liêm diễm bái kiến thiên quân. Công chúa không cần đa lễ. Tạ thiên quân. Tiểu nữ học nghệ không tinh, đã hầm chút canh ấm, mong thiên quân đừng cười chê. Công chúa đã vất vả rồi. Không, không hề vất vả. Thật sự là không biết ngượng, các tiền môn ở thiên giới đều nhận được thiệp cưới của nàng. Vậy mà ngày ngày còn chạy đến đây, không sợ bị người đời cười chê sao? Đúng vậy, quá mức không an phận. Lão Long Vương cũng chẳng biết quản thúc thế nào. Thể diện của Đông Hải Long cung sắp bị nàng làm cho mất hết rồi. Thật là, các người xem bộ dạng này của nàng kia. Thiên quân luôn lạnh nhạt, hờ hững, nàng vẫn cứ nhất nhất chủ động xông tới. Đúng thế của thực không biết ngượng. Người sắp sửa xuất giá rồi. Hãy an phận một chút đi. Húc Dương kia rốt cuộc có gì hay chứ? Sao ta lại có đứa em gái như muội được nhỉ?
Thể diện Long cung đều bị muội làm cho bại sạch rồi. Xích Viêm, đừng kích động. Muội cho rằng ta và phụ vương cố ý làm khó muội sao? Nếu như trong lòng hắn có muội, cho dù hôn ước đã định, ta cũng sẽ dốc hết sức lực giúp muội từ hôn. Nhưng đến tận bây giờ, muội vẫn thực sự không nhìn ra sao? Húc Dương đã bao giờ nhìn thẳng vào muội chưa? Ngươi việc gì phải ép nàng ấy như vậy? Đừng nhắc tới chuyện này nữa. Nhắc tới là ta lại không nguôi được cơn giận. Dù cho hắn có ý cầu hôn Liễm Diễm, ta cũng tuyệt đối không cam lòng. Đúng rồi. Tất cả mọi việc lặt vặt trong hôn sự của Liễm Diễm, phụ vương đều giao phó cho ta. Quy tắc rắc rối làm người ta mệt mỏi. May mà vị tương lai muội phu làm việc rất chu đáo, chia sẻ giúp ta không ít. Đợi đến khi hôn sự xong xuôi, ta sẽ đi tìm phụ vương đưa ngươi về Đông Hải. Sau này theo ta, không cần phải chịu ủy khuất nữa. Tên bạc ngu kia nếu còn dám gây khó dễ, ta nhất định sẽ đánh hắn tơi bời. Lần trước ngươi không thấy hắn bị ta đánh. Đa tạ. Cảm ơn cái gì chứ? Ngươi và ta là bạn tốt. Xích Viêm ta tuyệt đối sẽ không nhìn bằng hữu chịu người khác ức hiếp. Ta chỉ là thích người đó thôi. Từ khoảnh khắc ta gặp người đó lần đầu tiên, liền nảy sinh lòng ngưỡng mộ. Ta cũng hiểu giữa chúng ta tuyệt đối không có khả năng. Nhưng trời chia thay người lọt vào mắt ta ngày đó lại chỉ xiết sâu người đó. Thiên mệnh là vậy. Ta còn có thể làm gì đây? Đổi đi. Đổi đi. Ta chỉ cầu có thể được nhìn người thêm 2 lần nữa. Chỉ có thế mà thôi. Nhìn thêm 2 cái, ta liền có thể mãn nguyện rồi. Vị thủy thần quân chẳng qua chỉ là một vị hạ thần trốn hạ giới. So sánh với Đông Hải Long cung, chẳng qua chỉ là một dòng suối nhỏ giữa đại dương mênh mông. Liêm Diễm công chúa là nữ nhi tộc rồng, dung mạo xinh đẹp kiểu diễm, xuất thân cao quý. Thiếu chủ vị thủy phủ là Dung Hiên, nguyên thần là Giao, thanh danh chẳng mấy nổi bật. Nếu không phải vì hôn ước này, trong thiên giới, rất ít người biết đến thủy vực vị thủy. Hoàng tử ơi, sao người có thể tùy ý phát thiệp hỉ ra như vậy? Có những vị khách chỉ cần tiểu sai thay người đưa đi, có những vị quý khách bắt buộc người phải đích thân tới cửa, còn mấy nhà này nữa, cho dù biết rõ đối phương sẽ không tới dự tiệc, thiệp mời cũng tuyệt đối không được thiếu, lễ nghi không được để xảy ra nửa phần sơ sót. Chỗ ngồi trong tiệc rượu lại càng không ổn. Mấy vị tiên hữu tiểu phẩm không tốt, không thể ngồi cùng bàn. Còn 2 vị thượng cổ đã kết oán thủ từ lâu, sao có thể xếp chung một bàn? Tiên nhỏ mới tấn thăng cũng không nên ngồi cùng thượng tiên, chỗ nào cũng không đúng quy tắc. Mệt chết ta rồi, cưới một nàng dâu mà còn phải làm ra động tĩnh lớn thế này. Thật đúng là đau đầu muốn chết. Lão Long Vương cứ thở dài mãi, nói ta mãi vẫn không hiểu được nhân tình thế thái. Đợi sang năm công chúa sinh tiểu thiếu chủ, chắc sẽ phải gọi người một tiếng cậu đấy. Tiếng cậu này chẳng lẽ là gọi không à? Dung Hiên tính tình khoan dung, có thể bao dung được tính khí của Liễm Diễm công chúa. Chỉ là không biết trong lòng công chúa còn thiếu thiếu chủ một. Chỉ cần nha đầu kia chịu ngoan ngoãn lên kiệu, ta liền tạ thiên tạ địa rồi. Vinh Hiên người rất tốt, huynh ấy cũng đã gặp qua. Nói cho cùng, ta cũng là vì muốn tốt cho nó. Cái tên Húc Dương Quân kia nào có lấy nửa phần dáng vẻ biết thương người đâu. Hiện nay trên trời không ít tiên môn, có người ngưỡng mộ vị thủy phủ bám được Long cung, cũng có người thầm ghen tị. Nghe nói công chúa Khúc Thủy Phủ kéo tay áo cha mình khóc lóc. Vị thủy phủ cương vực nhỏ hẹp, vậy mà còn có thể liên hôn với Đông Hải. Địa giới Khúc Thủy Phủ chúng ta rộng lớn hơn, sao người không đi tiến cử con trước mặt thiên đế? Biết đâu con có thể gả cho Làn Uyên thái tử. Còn 5 ngày nữa là đến ngày hôn lễ, ta sợ nhất là nó lâm trận bỏ trốn. Đến lúc đó cả thiên hạ sẽ xem Long cung là trò cười. Hôn ước đã sớm định từ lâu, Dung Hiên đã chờ đợi bao lâu rồi? Văn thư, ta coi như nhìn thấu rồi, tình ái duyên phận si cho cùng đều là dằn vặt, đến cuối cùng chỉ là tự mình làm khó mình, không chạm vào được. Nghiệt duyên cũng là duyên, nếu như đã gặp phải rồi, sau này chỉ sợ sẽ hối hận vì thuở ban đầu gặp gỡ. Chàng nguội rồi. Chủ tử, hồn của ngươi trôi dạt đi đâu rồi? Vốn dĩ ta nghĩ, chỉ cần ngắm nhìn ngươi vài lần là đủ rồi. Ta vốn không muốn truy hỏi, nhưng ta không cam tâm. Húc Dương Quân, ta chỉ hỏi ngài một câu. Trong lòng ngài có từng có ta không? Dù chỉ là một chút thôi cũng được. Ta thích ngài, là thật lòng thích ngài. Những chuyện đã qua, trong mắt ngài lẽ nào đều là trò cười sao? Công chúa. Húc Dương Quân, Liêm Diễm ta trong mắt ngài chỉ là một trò cười thôi sao? Là bản quân ép buộc ngươi sao? Là tự bản thân ta
Là ta tự hạ thấp mình, là ta mù mắt rồi. Húc Dương Quân, ta hối hận vì đã yêu ngài. Trong lòng ngài từ trước đến nay chỉ có bản thân ngài. Tất cả những người yêu ngài, cuối cùng sẽ có một ngày đều cảm thấy hối hận. Thích thì có thể thản nhiên nói ra. Thất vọng thì có thể quyết liệt cắt đứt. Yêu cuồng nhiệt, dứt khoát đoạn tuyệt. Cầu hối hận đó, nghĩ lại chắc hẳn ý đã giấu trong lòng từ lâu. Cha! Ngươi! Chủ tử! Cha! Đừng để ta thấy vẻ mặt vừa rồi nữa. Vâng. Văn Thư! Ta nhớ ngươi. Ta cũng nhớ ngươi. Văn Thư, ta nói cho ngươi hay, vị Hồ Vương ở hạ giới kia của thật tính tình lạnh nhạt. Ta ngày ngày dùng lời lẽ dịu dàng khuyên bảo, hắn trước sau vẫn không chịu đoái hoài đến ta. Còn có mỹ tiểu ngươi tự ủ nữa, hương thơm kéo dài, dư vị tuyệt vời. Long tộc cái giống loài này, tính tình vừa ngốc vừa kiêu ngạo, uổng công ngươi nói ra được. Long Vương điện hạ, không xong rồi, tân nương biến mất rồi. Ta gả. Ta đã đợi nàng ấy rất lâu rồi. Từ nay về sau, nàng ấy chính là nương tử của ta. Ta nhất định sẽ đối tốt với nàng. Nhà đầu đó cuối cùng cũng chịu an phận lên kiệu. Vậy mà lại chạy về rồi. Nhân duyên do trời định. Có là có, không có là không. Cưỡng cầu cũng không được, ngươi không tin sao? Lời hư ảo mà những cô nương phạm trần mới tin, mà ngươi cũng tin sao? Ta tin cái đó làm gì? Ta đâu phải con nhóc điên liễm diễm kia. Đây là vật gì? Này liễm diễm đại hôn. Do hai đứa nhóc dưới trướng Nguyệt lão đưa cho. Hai tên nhóc đó mở miệng là nói đây là tơ hồng nhân duyên. Buộc vào ai thì có thể kết duyên cùng người đó, làm ra vẻ rất giống thật. Kỳ thực cả thiên giới ai mà không biết, hai đứa nó là thích lừa người làm vui nhất. Nếu như sợi dây này thật sự hữu dụng, ngón tay trỏ của Hàn Nga em là sớm đã bị tơ hồng quấn đầy rồi. Sợi dây mảnh thế này, ở phàm trần 1 đồng tiền là kéo được cả trượng. Nghĩ lại Nguyệt lão cũng từng ghé thăm Thiên Sủng cung. Ngươi có từng gặp qua hai đứa trẻ đó không? Ngươi phải đề phòng một chút. Hai tên nhóc đó miệng lưỡi trơn tru nhất, tóm được ai là lừa gạt người đó. Ngày đó ta chỉ là nhất thời mất tập trung thôi, không nhắc cũng được. Là hai đứa trẻ rất thông minh, ngươi từng gặp rồi. Ta còn tưởng là chuyện mới mẻ gì, hóa ra người đã sớm biết. Chuyện thú vị mà cả thiên giới ai cũng biết, sao ta có thể không biết chứ? Ta ngược lại rất tò mò, rốt cuộc hai tên nhóc đó đã làm thế nào, để Xích Viêm hoàng tử nhất thời mất tập trung. Chẳng qua là, không nhắc nữa, lúc đó ta không để ý, nhà đầu liễm diễm kia vừa lúc chạy mất, ta nào có dành để ý đến hai tên nhóc đó. Tình ái thế nhân, đại khái đều là như vậy, đường tình chắc trở. Hoặc là một lòng một dạ nhưng lòng người lại cứng như sắt đá, hoặc là người khác si mê còn mình thì đã có người trông mộng. Tìm kiếm vòng đi quẩn lại. Đến cuối cùng tình ái chẳng qua chỉ là hoa trong gương trăng trong nước. Có thể chạm tới. Rốt cuộc thì có thể nhìn thấy chứ không thể chạm vào. Thật sự đáng thương. Tiểu Tiên có thể giúp các vị tỷ tỷ xem nhân duyên. Ta thấy các vị tỷ tỷ đều đường tình chắc trở, hoặc là hữu duyên vô phận, hoặc là hữu phận vô duyên, đều là do thiên mệnh định sẵn, khó lòng thay đổi, đáng thương vô cùng, thật là đáng thương nha, thật đáng thương. Các vị tỷ tỷ dung mạo vô song, Tiểu Tiên thật không đành lòng thấy các vị vì tình mà khổ. Đây là tơ hồng nhân duyên do thiên giới trưởng quản, người hữu tình buộc vào đầu ngón tay, nhất định sẽ thành thân thuộc. Đây là chí bảo mà Tiểu Tiên khó khăn là mới cầu được. Trong lòng người đã có người yêu, đáng tiếc người đó không thích người. Thật đáng thương, thật đáng thương. Đừng sợ, có Tiểu Tiên ở đây, mọi sự vướng bận tình ái thế gian đều không thoát khỏi mắt chúng ta. Chỉ dựa vào vẻ ngoài và tâm tính của ngươi, chúng ta nhìn một cái là biết ngay. Ai, tập nhiều rồi, vốn chẳng muốn nhìn thêm. Ai, không muốn nhìn cũng phải nhìn thôi. Thật là đáng thương. Cầm lấy, nhân lúc người trong lòng không chú ý, đem một đầu tơ hồng buộc vào ngón út của người đó, đầu kia buộc vào ngón tay mình, đảm bảo sau này người đó sẽ động lòng với ngươi. Cầm lấy đi, đây là vật phẩm tuyệt thế đó, có thể khiến người đó yêu ngươi say đắm, đối với ngươi trăm chiều dịu dàng, việc gì cũng quan tâm. Trong mắt trong lòng từ nay chỉ chứa mỗi mình người. Cả thiên giới ai mà không biết, hai đứa trẻ nhà Nguyệt lão thích nhất là dùng tơ hồng nhân duyên lừa người làm vui, nhưng thế nhân lại cứ mỗi lần đều cam tâm tình nguyện nhận lấy, mặc cho hai tên nhóc ở trong bóng tối tùy ý chế giễu. Không ngờ hôm nay lại đến lượt ta. Trong lòng ngươi đã có người yêu, đáng tiếc người đó không thích ngươi, chỉ vỏn vẹn một câu, vậy mà khiến tâm can người ta chấn động.
như rơi xuống vực sâu băng giá vạn trượng. Thế nhưng ngay cả khi lúc đầu vạn phần đau khổ, về sau nghĩ lại, chỉ thấy hoang đường nực cười. Này, Văn Thư, đang nghĩ gì thế? Gọi ngươi mấy tiếng rồi mà không phản ứng. Không có gì. Vừa rồi chỉ mải mê trò chuyện thôi. Văn Thư, theo ta về Đông Hải đi. Cha ta luôn bảo tính ta hấp tấp, hành sự lỗ mãng, làm việc không dùng đầu óc. Đắc tội với người khác mà cũng không hay biết. Nếu có ngươi bên cạnh nhắc nhở khuyên bảo, ta chắc chắn sẽ vững vàng hơn nhiều. Gặp chuyện ngươi cũng có thể ngăn ta lại vài phần. Hơn nữa, Thiên Sùng Cung này cuối cùng cũng không đáng để ngươi lưu luyến. Húc Dương Quân đối đãi với ngươi từ trước tới nay chẳng qua chỉ là nô bộc cấp dưới. Nếu ngươi chịu theo ta về Long Cung, trong cung phàm là vật dụng thiếu hụt, lễ cũng ít đi, ta đều sẽ chuẩn bị chu toàn cho ngươi. Đến Đông Hải, ngươi chỉ đi theo một mình ta, cũng là chủ tử đường hoàng. Nếu như hạ nhân trong cung dám lười biếng hay lắm miệng, ngươi cứ việc trách phạt, ai dám làm càn, ta trực tiếp đá bay hắn. Mấy trăm năm trước ta đã từng đề cập chuyện này với ngươi rồi, ngươi luôn nói là có ước hẹn với lão Thiên Quân từ sớm, ngươi thật sự quá ngốc. Họ chẳng qua là cứu ngươi một mạng, sao phải khổ sở ràng buộc hàng trăm năm quang âm của mình vào đây? Hôm nào ta cứ quẳng Húc Dương xuống biển rồi lại vớt hắn lên, để xem hắn có nguyện ý đến Long Cung bóp vai đấm chân cho ta không? Không cần ngươi phí tầm lo lắng, mọi sự việc ta sẽ sắp xếp. Ta chỉ hỏi ngươi một câu, ngươi có nguyện ý theo ta về Long Cung không? Được. Ngươi đồng ý rồi. Ừ. Y nguyện ý đi theo ta. Húc Dương Quân, ngươi có nghe thấy không? Mau mau thả người. Trước kia ngươi chỉ nói, trước kia ngươi không chịu đáp ứng ta, chuyện này để sau hãy nói. Chủ tử, chính miệng ngươi đã nói, chỉ cần Văn Thư gật đầu, ngươi tuyệt đối sẽ không ngăn cản. Đường đường là thiên quân, chẳng lẽ muốn nuốt lời? Không đâu, thế là tốt nhất. Vậy bây giờ ta đưa y đi. Văn Thư, chúng ta đi, đồ đạc không cần dọn. Long Cung cái gì cũng có, ta đã sớm cho người chuẩn bị đầy đủ rồi. Về vừa kịp dùng bữa. Ánh mắt của Húc Dương lạnh quá, lạnh đến mức tay chân ta giá buốt. Ta quá hiểu dáng vẻ im lặng này của ngài, thuở nhỏ không biết sự đời. Dám hỏi ngài có nổi giận không? Đổi lại là cơn đau thấu xương và máu tươi, khi viên chạn giấy bằng đá trắng lướt qua thái dương. Ta học cách quan sát sắc mặt, học cách nhẫn nhịn toàn vẹn. Vậy mà đến tận hôm nay, vẫn không thoát khỏi cơn thịnh nộ của ngài. Khoan đã, sự giận dữ đang ẩn giấu lúc này của ngài đã sớm ngút trời. Sao thế? Người muốn nuốt lời? Chúng ta đã có ước hẹn từ sớm. Ta ghét nhất là kẻ tiểu nhân lật lọng, người khác kính người Thiên Sùng Cung như trời. Xích Viêm ta chưa bao giờ để vào mắt. Hôm nay nếu không phải để mặt thiên đế, ta căn bản không thèm thương lượng với ngươi. Văn Thư đã gật đầu rồi. Hôm nay ta nhất định sẽ mang y đi. Ta muốn xem Thiên Sùng Cung ngươi có ngăn được ta không? Phải không? Ngươi không tin? Xin chủ tử giơ cao đánh khẽ. Ta còn là chủ tử của ngươi không? Ngươi muốn đi sao? Vâng. Trong cung vẫn còn công vụ cần người xử lý. Lúc đó, bản quân nhất định đích thân đưa người đến Đông Hải. Không biết Xích Viêm hoàng tử có nguyện đợi một lát. Ngươi lại muốn giở trò gì? Hoàng tử là không tin ta, hay là không dám? Bản quân đã nói là làm. Đợi hắn xử lý xong việc, từ nay về sau không còn liên quan gì đến Thiên Sùng Cung nữa. Nếu không tin, ta có thể mời thiên đế đến làm chứng. Sách vở rắc rối, phải lệnh cho hắn sắp xếp lại. Đường đường là Thiên Sùng Cung lại không có ai dùng được sao, mà cứ phải làm khó y làm mấy việc vặt vãnh này. Hoàng tử không dám đợi, chẳng qua chỉ là sắp xếp sách vở không gây ra sóng gió gì được. Lúc này từ chối ngược lại khiến ta trông có vẻ nhát gan. Sắp xếp sách vở chẳng qua chỉ 3 năm ngày thời gian. Hoàng tử cứ yên tâm, chỉ sợ sẽ không đơn giản như vậy. Nhưng xong việc thì là bụi về với bụi, đất về với đất. Từ đây không còn gặp lại, dẫu sao cũng là một tia hy vọng. Không phải vội đi sao? Vậy thì mau mau làm xong đi. Đừng để chủ tử mới của ngươi phải đợi lâu. Thiên quân thực sự sẽ giữ lời chứ? Thiên quân chớ nên thất hứa. Cẩn thận kẻo chủ tử mới của ngươi đợi lâu rồi, quên mất người đấy. Vẫn muốn đi? Vâng, ta từ nhỏ đã được mọi người vây quanh cung phụng, chẳng ai dám làm trái ta nửa phần.
Ngay cả thiên đế cũng phải nhường ta 3 phần. Mọi vật trên thế gian này đều do ta quyết định giữ hay bỏ. Có một nô tài phạm nhân hèn mọn, được vào tiên cung hầu hạ bên cạnh ta, đã là phúc phận cực lớn rồi. Dựa vào đâu mà không biết đủ? Dựa vào đâu mà dám vứt bỏ ta mà đi? Hôm đó Xích Viêm công khai đến tận cửa đòi người, câu nào cũng nói là văn thư tự nguyện, chẳng khác nào tát vào mặt ta trước bản dân thiên hạ. Từ trước đến nay chỉ có ta không cần kẻ khác, chưa đến lượt kẻ khác không cần ta. Thiên Quân, chủ tử mới của ngươi có vẻ rất để tâm đến ngươi nhỉ? Ngày nào cũng đến cung đòi người, ngươi muốn đi? Vâng, thật to gan. Gan người lớn hơn rồi nhỉ? Dám cả gan làm trái lời chủ tử sao? Không muốn. Ngươi nói chuyện với chủ tử chính là thái độ này sao? Ngươi thực sự cho rằng Thiên Sùng cung của ta là nơi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Chủ tử, xin hãy tha cho ta. Đồ của bản quân. Chỉ có bản quân được nói không cần. Ngươi không trốn thoát được đâu. Khúc Dương Quân. Sự đời luôn có vạn nhất. Vẫn còn đang tốn công vô ích sao? Còn có. Ôm ấp hy vọng hão huyền nữa. Chuyện cũ chôn sâu trong lòng bị cưỡng ép tái diễn. Sự nhục nhã và đắng cay bao trùm toàn thân. Không được. Lúc đó người là đang tỉnh. Hành động nhất thời không kiềm chế được tình cảm lúc ấy. Bây giờ nhìn lại, toàn là sự châm biếm. Trong tam giới này, bản quân là người định đoạt. Hóa ra người thích ta sao? Hóa ra, từ đầu đến cuối đều biết rõ, một kẻ phàm nhân bị bỏ rơi, may mắn thoát phàm để vào tiên cung. Biết bao nhiêu đế vương cầu mà không được trường sinh. Ta có tư cách gì để yêu mến vị thiên quân, ngay cả thiên đế cũng phải để mặt này đây. Ta chỉ muốn thầm thương trộm nhớ, lặng lẽ héo tàn. Ít nhất là giữ lại chút tôn nghiêm cuối cùng, không để hắn biết tâm ý này. Nhưng niềm kiêu hãnh ít ỏi của ta đã sớm bị hắn xé nát. Đó là chuyện của trước kia. Đã từng thích, rồi cũng sẽ trở nên không thích nữa. Cả đời này ngươi cũng đừng hòng trốn thoát. Ngươi trốn được sao? Chất nhi đến thỉnh an tiểu thúc. Tiểu thúc của ta ngài ấy. Không cần nói nhiều. Trở về chỗ của ta đi. Nhị thái tử có vẻ đang có tâm sự. Không có. Đã lâu không gặp nhị thái tử. Ta muốn nghe chuyện nhân gian. Ngươi nhìn ngôi làng nhân gian kia xem. Khói bếp lững lờ bay lên. Sóng lúa trên cánh đồng chập chờn theo gió. Đến đêm, đèn hoa đăng trên sông thắp sáng từng đợt. Soi bóng mặt nước như dải ngân hà vụn vỡ. Nếu gặp phải khó khăn, cứ tìm ta. Trên thiên giới này ít có việc gì Lan Nguyên ta không làm được. Dạo này sức khỏe không tốt. Em rằng sau này không thể ủ được. Vò quỳnh hoa lộ này, để lại cho nhị thái tử làm kỷ niệm. Có lẽ chẳng bao lâu nữa, ta sẽ có thể nhìn thấy nhân gian mà nhị thái tử kể. Hoặc có lẽ, vĩnh viễn chẳng bao giờ thấy được. Một khi đã dừng lại, chính là sự thỏa hiệp. Không còn hy vọng rời đi nữa. Xích Viêm vẫn ngày ngày hối thúc đòi người. Văn Thư, người vĩnh viễn không đi được đâu. Phàm nhân, thì có được mấy phần bản lĩnh, mà dám làm trái ý bản quân. Ta không sao.
Phiền ngươi nhắn giúp ta một lời bình an gửi đến Xích Viêm. Xích Viêm nói, nhất định phải đưa ngươi rời đi. Ngươi thật sự quyết tâm muốn đi sao? Ngươi cảm thấy ta đi được sao? Tiểu thúc của ta, chân tình thì phải đổi lại bằng chân tình, không nhận được hồi đáp, cuối cùng chỉ có thể chết tâm. Thiên Nô Giáp. Pháp hội Bồ Đề 3.000 năm một lần ở Tây Phương. Như Lai Phật Tổ sai Quan Âm lên thượng giới truyền chỉ mời thiên quân. Chủ tử đi dự hội, chúng ta cuối cùng cũng được rảnh rỗi vài ngày. Vẫn còn muốn đi? Phải. Vẫn chưa chịu từ bỏ ý định. Chỉ là một tên phàm nhân. Ngươi có thể đi đâu được chứ? Hỏa lưu ly. Vật trí dương trí cương. Trên thiên giới chỉ có 3 viên. Ngươi hãy cất giữ cho kỹ. Ta rồi sẽ rời đi. Phàm nhân. Trong tam giới này, chỉ có thứ bản quân không muốn mà thôi. Tên nhãi này, việc này còn phải lo liệu đến bao giờ đây? Ta đã sớm đoán được Húc Dương cố tình giở trò. Sao vậy? Không hổ danh là Xích Viêm hoàng tử của Hải Long Cung. Vậy mà ngươi nhìn ra ta là văn thư giả. Văn thư thật sớm đã bị Húc Dương quân giấu đi rồi. Đã lúc nào rồi Mangua còn tâm trí mà cười cợt sao? Tên Húc Dương kia. Sớm muộn gì ta cũng phải dìm hắn xuống Đông Hải. Trong tam giới này đâu có ai đối xử với người khác như vậy. Vậy thì ta sẽ chờ xem ngày đó. Theo ta về Đông Hải. Được không? Ta muốn về phàm gian. Năm đó mới vào tiên cung. Trong lòng vừa sợ hãi lại pha lẫn tò mò. Chưa bao giờ nghĩ tới, sau này sẽ trải qua đủ chuyện. Rồi rời khỏi thiên cung bằng cách này. Nhị cẩu, ăn cơm thôi. Biết rồi ạ. Đồ danh con này đừng chỉ lo cho bản thân, hãy mời cả tiên sinh của con đến cùng nữa. Suốt ngày cứ quấn lấy tiên sinh, đừng làm phiền người ta mãi thế. Tiên sinh, mẹ ta mời ngài đến nhà ăn cơm ạ. Không cần đâu. Thầy ta cảm ơn mẹ của nhóc nhé. Nhị cẩu. Ngàn năm thấm thoát. Ta vậy mà lại quay về phàm gian. Sự đời thật khó lường. Thằng bé khôi ngô như vậy, sao lại gầy gò thế kia? Cánh tay này của ta còn bằng 3 cánh tay của cháu ấy chứ. Mấy hôm trước vừa trải qua một trận bệnh nặng. Ốm thì càng phải tầm bổ cho tốt. Sao bên cạnh không có ai chăm sóc? Cháu từ đâu đến? Là đi thăm người thân à? Sao người nhà lại yên tâm để cháu một mình chạy đến vùng núi hẻo lánh này chứ? Đến để tìm thân nhân. Không tìm thấy người thân, định ở lại đây lâu dài. Để cháu giúp. Mới khỏi bệnh nặng, sao có thể làm việc nặng được? Mọi người đều là hàng xóm láng giềng trong làng, không cần khách sáo. Phàm nhân xây nhà lại phiền phức thế này sao? Nhà ta dựng sao vừa một đêm đã sập rồi. Tiên sinh, ngài có thấy nhị cô nương nhà họ Trương ở phía đông làng chưa? Dáng vẻ rất xinh xắn. Anh nhà tam thẩm ở đầu làng khéo léo đảm đang. Ngài xem chiếc khăn tay này đi, đường kim mũi chỉ tinh xảo biết bao. Tại hạ nghèo túng, cô nương đi theo ta em là không tránh khỏi khổ cực. Ngươi trốn không thoát đâu. Pháp hội Bồ Đề đã sớm kết thúc. Ngày tháng trước mắt có vẻ bình lặng an ổn, nhưng trong lòng ta vẫn khó mà an tâm được. Nếu vị cố nhân kia có tâm tìm ta, nghĩ lại chắc đã sớm tìm đến nơi này rồi. Có lẽ, trong mắt hắn, ta vốn chỉ là kẻ hầu không đáng nhắc tới, căn bản không thèm truy cứu. Sự hoảng sợ trong lòng dần dần tiêu tan, chỉ có ác mộng vẫn thường xuyên ghé thăm. Tuổi thọ phàm gian lại dài. 100 năm đối với tiên nhân chỉ là chớp mắt. Ta này đây mài đó khắp nơi. Cứ cách vài năm lại lặng lẽ rời đi. Liễm Diễm đang mang thai, người lớn hai nhà vui mừng khôn xiết. Mấy hôm trước muội ấy về Long Cung, ta ngược lại giống như bậc hậu bối phải nghe theo nàng ấy sai bảo. Thằng nhóc Lan Viên kia còn gan dạ hơn, vui vẻ ôm hoa đăng về nhà. Thiên đế giận dữ lật tung cả bản án. Hắn vậy mà, chí ít hiểu ra cũng chưa muộn. Thiên giới đồn thổi rằng Văn Khúc Tình đã để mắt tới Hà Tiên Cô. Bích Giao tiên tử đã đem lòng yêu sủng Hoa Thượng Tiên.
Đường đường là hoàng tử Long Cung, sao lại giống như cung nữ thích nghe chuyện phiếm thiên giới thế? Vậy, ngươi và Húc Dương Quân giờ ra sao rồi? Ta vẫn còn nhớ đêm đó. Hắn say khướt. Ở bên ta. Được không? Từ nhỏ đến lớn, rất ít người ôm ta như thế này. Giờ phút này, mới biết cái ôm lại ấm áp như vậy. Vậy giờ ngươi, trong lòng còn lưu luyến không? Tình cảm vốn có giới hạn của nó. Chẳng qua chỉ là một cái ôm. Có thể sưởi ấm được bao lâu chứ? Nghe nói thầy dạy chữ chốn thôn quê này, có dung mạo tuyệt trần. Cũng đáng để bản quỷ ta đến xem thử. Thần ấn thật bá đạo. Lại là ân ký khóa hồn của thượng cổ Long tộc. Suýt chút nữa đã chấn vỡ âm hồn của ta. Húc Dương. Si tình nhập cốt. Tâm tình tự ti. Lòng đầy tự ti. Bị giam cầm trong một mối lương duyên cầu mà không được. Chồng cũng đáng thương, như ta vậy. Đây lại là nơi nào? Ngươi trốn không thoát đâu. Không đâu. Ta nhất định sẽ trốn được. Công tử, nô gia thất lễ làm phiền rồi. 10 năm si tình của nô gia, dốc hết thể lực nhà ngoại, phó tá phu quân từng bước thăng tiến. Một sớm thành công liền bị lạnh nhạt, thấy thiếp đầy nhà, cuối cùng bị phu quân ban cho bát canh độc. Sau khi nô gia tự tay hạ độc chết phu quân, đã uống thuốc độc tự sát. Oán khí không tan, canh mạnh bà không cách nào hóa giải, trở thành cô hồn. Chấp niệm của ta không thể tiêu tan, phải tìm cho ra kiếp sau của hắn, thu thập đủ 49 trái tim, thì có thể dây dưa với hắn mãi mãi. Công tử. Ta đã góp đủ 48 trái, chỉ thiếu của ngươi, cái cuối cùng này thôi. Cũng được, cứ chết đi như vậy, thì sẽ không còn nợ Húc Dương một hào nào nữa, cũng coi như là giải thoát. Trên hồn phách của ngươi lại có phong ấn thần long. Trốn không thoát đâu. Mấy ngày không gặp, sao lại tiều tụy thế này? Chẳng lẽ là do tiêu hao quá nhiều tu sáu của chính mình? Không sao, chỉ là mấy ngày nay đọc sách quá mệt mỏi thôi. Nhà đầu đó lại sinh hạ được cặp song sinh, còn cả tên Lan Nguyên đó nữa. Vậy mà cũng có ngày bị đày xuống phạm gian. Hôm qua ta còn nhìn thấy một thiếu niên bán đậu đỏ. Xích Viêm, thế gian có thuật pháp nào có thể giam cầm một người mãi mãi không? Không thể thoát ra được. Khóa hồn thuật, gieo xuống hồn phách ân ký tên thật của kẻ thi thuật, dù cho có luân hồi sống chết, kẻ thi pháp đều có thể định vị truy tìm. Thập điện Diêm Vương cũng không dám thu nhận những linh hồn bị ân ký cuốn thân. Ân ký, có cách nào gỡ bỏ hoàn toàn không? Chỉ có luân hồi đài ở núi Cồn Luân, luân hồi bản của chúng sinh mới có thể cưỡng ép tách ra, nhưng rủi ro cực lớn. Nặng thì hồn bay phách lạc, dù có may mắn chuyển kiếp, mệnh cách cũng sẽ tàn khuyết héo hon. Lan Nguyên năm đó hoàn toàn nhờ có kim cang cháo của Phật tổ mới miễn cưỡng giữ mạng. Thật vậy sao? Một chút cũng không trốn thoát được sao? Sao đột nhiên ngươi lại hỏi những điều này? Chỉ là tiện miệng hỏi vậy thôi,
Không biết cặp song sinh của công chúa Liễm Diễm trông thế nào nhỉ? Trăm năm thấm thoát, ngươi cũng nên cam tâm rồi chứ. Văn thư, ta đã sớm nói rồi, dù là chân trời hay là địa phủ, người vĩnh viễn không trốn thoát được đâu. Tiểu thúc, Chất Nhi có chút mệt mỏi, đạo lý vẫn chưa thông suốt. Vừa rồi những điều Phật tổ nói về đạo buông bỏ, Chất Nhi vẫn luôn không thể minh ngộ. Mong tiểu thúc chỉ bảo, sợi hồn phách đó đã rời khỏi Thiên Sùng Cung rồi. Ta rồi sẽ rời đi. Phàm nhân, tiểu thúc, ngài xem việc này, Chất Nhi nên tham ngộ thế nào đây? Đại điện hạ không cần phải bận lòng. Cái gọi là tâm thành thì linh, đạo tu hành, có buông bỏ mới có thu hoạch. Bồ Tát nói đùa rồi. Thiên Quân dường như có tạp niệm. Thiên Quân đã từng nghe thấu chân lý mà Phật tổ vừa nói chăng? Thiên Quân, tới lượt người hạ cờ rồi. Thiên Quân, nước cờ này cho thấy tâm người không tịnh, thật khiến lão tổ ta may mắn thắng được một ván. Đây là kẻ nào đã đụng vào thông thiên bảo kính, nghịch thiên cải vận, cưỡng ép phá cục, là sẽ phải chịu thiên đạo phản phệ đó. Mau, đi dò hỏi nội tình. Thiên Quân, việc này nên xử lý thế nào? Ngàn năm sớm tối, Thiên Sùng cũng lạnh lẽo cô tịch. Ngoảnh đầu nhìn lại, luôn là bóng dáng Thanh Nhi ấy. Mày mắt ôn thuận, ý cười nhàn nhạt, yên tĩnh ngoan ngoãn, việc gì cũng nghe theo. Ta vốn dĩ lạnh nhạt, đối đãi với y chẳng thể gọi là dịu dàng. Vậy mà y chưa từng oán trách nửa lời, trong chớp mắt vẫn là nụ cười nhạt nhòa ấy. Tựa như một chiếc mặt nạ vĩnh viễn không phai màu, chẳng qua chỉ là một kẻ chấp dịch trong cung. Thiên Sùng Cung đầy dẫy tôi tớ, cha hỏi thì kẻ nào mà không phải. Khi đó ta luôn cho rằng chỉ cần có chút gì không vừa ý, đuổi đi là xong, chẳng đáng bận tâm. Thế mà dòng chảy ngàn năm trôi qua, lần nào ngoảnh đầu, vẫn luôn là y đứng bên cạnh, không cần ngôn từ, một ánh mắt, y liền thấu tỏ mọi tâm ý của ta. Y phục ăn uống ngủ nghỉ, việc gì cũng chu toàn, vừa vặn đến từng chi tiết. Lão Thiên Quân và ta trường sinh bất lão, ta nguyện ở bên Thiên Quân cho đến khi hồn phi phách tán. Thiên Sùng Cung cùng y ràng buộc trường sinh, y từng chính miệng hứa hẹn sẽ ở bên ta đến tận lúc hồn phi phách tán. Khi ấy ngoan ngoãn nghe lời nhường ấy, sự bầu bạn thuận lòng đến thế cũng coi như là rất tốt, vốn dĩ đỡ lo hơn những tôi tớ vụng về ngu ngốc kia. Vậy nên cứ để y ở bên cạnh, năm này qua năm khác, ta sẽ luôn rời đi. Ta chưa từng nghĩ tới, người vốn dĩ nhu thuận ôn hòa, có một ngày mày mắt lại quật cường đến thế. Từng chữ kiên định, nói muốn rời đi. Phàm nhân rốt cuộc vẫn là phàm nhân, không đâm đầu vào tường nam sao biết thiên mệnh khó trái. Ta cố ý thả y rời đi, ban cho y 100 năm tự tại tiêu dao. Đợi đến khi y tự cho rằng đã thoát khỏi trói buộc mà đắc ý, cuối cùng sẽ hiểu ra, thiên địa dù lớn, y cũng không thoát khỏi bàn tay ta. Ta vốn dĩ chẳng bao giờ cần phải đợi ai. Từ trước đến nay đều là kẻ khác chở ta, kính ta, sợ ta. Nhưng lần này, đợi 100 năm, thì đã làm sao? Y nên chết tâm thôi. Ở bên ta đến tận khi hồn phi phách tán. Đó là lời thề chính y đã thốt ra. Đời này không đổi, vạn kiếp khó rời. Húc Dương Quân người tới đây làm gì? Ban cho người 100 năm tiêu dao. Lần này đã thỏa nguyện chưa? Ngươi là cố ý thả ta đi. Húc Dương Quân người nói cho rõ ràng, rốt cuộc là có ý gì? Bài vở của y còn chưa làm xong, chuyện này mà ngươi còn dám nhắc tới. Ngươi rõ ràng là cố tình lật lọng, cố ý giễu cợt y, thì đã làm sao? Ngươi có thể xem thử ấn đường của y xem. Ngươi vậy mà lại dùng khóa hồn thuật lên người y, nói là làm tổn thương hồn phách, hủy hoại căn cơ. Sau này đại đạo tu hành của y đều bị hủy hoại sạch. Sau này, ta tự sẽ giải khai cho y. Bây giờ, ngươi có thể chết tâm chưa? Giả vờ phóng túng cho ta chạy trốn, rồi tự tay chặt đứt mọi hy vọng của ta. Húc Dương Thiên Quân, ta vậy mà đáng để ngươi tốn công bày cục như thế sao? Ta từng thích ngươi,
Vậy còn ngươi thì sao? Chuyện cũ trước đây, ta không truy cứu nữa. Thiên Quân khoan dung độ lượng, nhưng ta đây tâm lượng hẹp hòi. Ngươi có thể không truy cứu, nhưng chuyện cũ của ta, một phân một ly đều phải truy cứu đến cùng. Ngươi, đúng là ngoan cố không thay đổi. Xích Viêm, chuyện riêng của Thiên Sùng cung ta, không tới lượt Đông Hải Long cung các người nhúng tay. Văn Thư là bạn tri kỷ của ta, bạn của ta, càng không để mặc ngươi tùy ý ức hiếp, đừng sợ. Ta đây sớm đã muốn đánh một trận quang minh chính đại với hắn rồi, hôm nay đúng lúc thỏa nguyện. Hôm nay nếu ngươi muốn mang Văn Thư đi, thì hãy bước qua xác ta trước đã. Không biết tốt xấu. Húc Dương Quân, hôm nay ta phải dạy dỗ thật tốt cái tính cách bá đạo cố chấp này của ngươi. Chẳng qua chỉ là hoàng tử Long cung còn con, mà cũng dám ở đây nói lời cuồng ngôn, không biết tự lượng sức mình. Từ cái ngày nhìn trộm được ấn tọa hồn long giữa mi tâm, ta đã hoàn toàn tuyệt vọng. Ta chỉ như món đồ chơi trong lòng bàn tay, còn kiến dưới móng vuốt. Dẫu thiên địa bao la, bốn bể vô biên, vẫn luôn bị hắn giam cầm chặt chẽ. Khi độ ái ố của ta tiến lùi được mất, đều không thoát khỏi sự khống chế của hắn. Chẳng qua chỉ là nhất thời rung động, thích lầm một người. Ban đầu đầy lòng chân thành, dốc lòng đối đãi, dẫu chẳng hề được đáp lại, vẫn cam tâm tình nguyện, không yêu thì rút lui, không còn ràng buộc, chẳng ai nợ ai. Tại sao cuối cùng lại rơi vào cảnh đường cùng không lối thoát thế này? Xích Viêm, chân thân thiên tộc, long tộc xuất thế, đó là dấu hiệu của việc tiến đến bước đường cùng, không còn đường lùi, là lấy mạng đánh cược. Ngươi không cần vì ta mà làm đến bước này. Hôm nay nếu ngươi trách Xích Viêm ta, thì đời này ta sẽ không nhận ngươi là bạn nữa. Ngươi dám? Vậy dòng này của ta chỉ có thể che chắn cho ngươi nhất thời, che chở một chút. Ta trừng mắt nhất cái vẻ đắc ý vênh váo này của hắn, thích nắm thóp người khác. Tận dụng cơ hội này, mau rời đi mau. Thiên đế, Xích Viêm tuy phạm thiên quy, nhưng cuối cùng cũng vì trẻ tuổi nông nổi. Cầu bệ hạ khai ân, hình phạt lóc xương tiền quá nặng nề, hoàng tử Long tộc sao phải đến mức đó? Việc này có thể lớn mà cũng có thể nhỏ. Lóc bỏ tiên cốt, giam cầm vĩnh viễn, liệu có quá nghiêm khắc chăng? Cửu trọng thiên giới đều biết. Chủ nhân Thiên Sùng cung, Húc Dương Quân, chưa từng phạt nhẹ, nhưng một khi đã lên tiếng, thì chính là thiên mệnh. Húc Dương Quân, thấy ngươi phong trần mệt mỏi, xem ra rất bận rộn nhỉ. Y đã đi đâu rồi? Ta tốn bao tâm tư để ẩn giấu tung tích của Y, ngươi tưởng ta là kẻ khờ chắc. Ta sớm đã đề phòng ngươi, sao có thể nói cho ngươi biết. Ngươi, ấn ký tỏa hồn mà ta khắc lên hồn phách Văn Thư, đã bị vảy rồng của Xích Viêm che phủ, hoàn toàn cắt đứt cảm ứng. Dù là thưởng trà, đánh cờ, đọc sách, nỗi hoảng loạn lên lỏi vào từng ngõ ngách. Kẻ vốn dĩ nằm trong tầm kiểm soát, đã hoàn toàn thoát khỏi bàn tay. Bói toán gieo quẻ, chỉ còn là một mảng trắng xóa, trong lòng trống trải hoang vu. Quân cờ đen trắng trên bàn nhìn cái nào cũng thấy trướng mắt, vung tay hất đổ tất cả, một chút tiếng động cũng khiến tâm tư hỗn loạn điên cuồng trỗi dậy. Ngươi tưởng một miếng vảy rồng còn con, có thể che chở Y được bao lâu? Dù có không che chở được thì đã sao? Ngươi đưa Y quay về thì có ích gì? Thiên Sùng cung đất rộng người đông, chẳng lẽ đến một tên nô tài nghe lời cũng không tìm được sao? Có chủ tử cai nghiệt như ngươi, thì kẻ hầu có ôn thuận đến mấy cũng chỉ muốn chạy trốn thôi. Rốt cuộc Y đang ở đâu? Sao ta có thể biết được? Vậy rồng che chở có thời hạn thôi. Ngươi đôn đóng thế này có ích gì? Cứ an tâm đợi vài ngày là được. Ta sao lại thấy ngươi đáng lẽ nên bị lắp bỏ tiên cốt, lại chính là ngươi chứ? Hồn phách của Y không chịu đựng nổi đâu. Những chuyện rối ren trước kia, vậy mà chẳng phải là một giấc mộng. Vị thiên quân cao ngạo kia cuối cùng vẫn không chịu buông tay. Tình cảnh hiện tại của Xích Viêm cũng không biết ra sao. Thời hạn che chở của vảy rồng rất ngắn ngủi. Húc Dương, sớm muộn gì cũng sẽ tìm tới. Nếu khó mà trốn thoát, là khoanh tay chịu trói, hay là dốc sức đánh một trận. Nếu ta không chịu nổi hình phạt, thì đã sớm nên rời đi rồi. Văn Thư rốt cuộc vẫn chỉ là hồn phách phàm nhân, ấn ký trên hồn làm hao tổn thần hồn. Nếu kéo dài lâu, hồn phách sẽ dần dần suy yếu, mỏng manh như cành khô.
Ta vốn định nhốt y 100 năm, đưa về Thiên Sùng Cung rồi sẽ giải thuật pháp, không ngờ tới lại xảy ra biến cố. Vừa đợi vảy rồng mất hiệu lực, vừa mặc kệ thần hồn của y tiếp tục hao tổn, tâm tư đan xen giữa nôn nóng và hoảng loạn. Thuật pháp là do chính tay người thi triển, giờ lại quay sang trách ta sao? Nếu như cuối cùng y hồn phi phách tán, cầm miệng, nếu y mà hồn phi phách tán, thì ngươi cũng đừng hòng trốn tránh trách nhiệm, dù y có hồn bay phách lạc thì đã sao? Thiếu đi Văn Thư, Thiên Sùng Cung của ngươi thiếu người làm việc sao? Dù thiên nô khác có mặc thanh y, đứng ở cùng một vị trí, mày mát cũng ôn thuận như thế, thì cuối cùng vẫn không phải là y. Trà quá nóng, quá lạnh, nhiệt độ vừa vặn, lại chê đậm nhạt không vừa ý, trăm đường chê bai, vạn bối bất mãn. Cung điện rộng lớn trống trải không một bóng người, khoảng trống trong lòng không sao lấp đầy. Ngoài Văn Thư ra, kẻ khác ai cũng chẳng lọt vào mắt ta, tôi tớ Thiên Sùng Cung của người như mày, thiếu một Văn Thư thì có làm sao? Lẽ ra, năm đó đáng lẽ ta nên đòi y về ngay từ đầu, ta sẽ không cho. Y thích ta, y đã hứa sẽ ở bên ta đến tận khi hồn phi phách tán. Y thích ta, vậy nên y sẽ không rời đi. Ai nấy đều nói Xích Viêm ta lỗ mãng. Này xem ra Húc Dương Quân ngươi còn không hiểu nhân tình hơn cả ta. Nếu y còn thật lòng thích ngươi, thì ngày đó sao lại gieo mình nhảy xuống, cứ mở miệng ra là nói y tâm duyệt người. Ngoài chuyện đó ra, ngươi còn hiểu y được bao nhiêu phần? Ta chỉ nhớ, người nọ thường ngày mặc thanh y, y phục giản dị, ôn thuận cúi đầu, khẽ gọi ta một tiếng chủ tử. Ngoài chuyện đó ra, ta hoàn toàn không biết gì cả. Thiếu niên, thấy sắc mặt ngươi tiểu tụy, có phải gặp khó khăn gì chăng? Không sao đâu lão bá. Xin hỏi Côn Lôn Sơn đi đường nào? Côn Lôn Sơn đường xá xa xôi, đi bộ ít nhất 2-3 tháng mới tới nơi. Dạo này thiên tượng quái dị, thường xuyên có thiên tai, chớ nên đi xa. Thiên sư trong trang nói ma tình xuất thế, thiên hạ sắp đại biến rồi. Ma tình ư? Cũng không sai. Là nghiệp chướng trong mạnh của ta. Ta chỉ nói là muốn đến Côn Lôn Sơn để chấm dứt viên ma tình này. Ngươi nhìn ta làm gì? Dẫu ngươi có miễn hình phạt lắp xương cho ta, ta cũng tuyệt đối không nói cho ngươi biết nơi y đi. Chẳng lẽ ngươi nghĩ ta sẽ chịu ơn ngươi sao? Sao lại suy yếu đến mức này? Một miếng vảy rồng không bảo vệ được ngươi lâu đâu. Nhưng nhờ có vảy rồng gia trì, oán hồn luân hồi không dám lại gần, mới có thể bảo toàn mệnh cách cho ngươi bình an. Tiểu tử ngươi vận khí cũng không tệ. Nghĩ đến là đã gặp được quý nhân tương trợ. Chẳng biết ngày sau khi ta thoát khốn khó, liệu có thể tìm được ngươi nữa hay không? Đường xá xa xôi, núi sông vạn dặm. Công tử, có phải người muốn đến hướng Cồn Luân? Khi người đi đường đáp lời hỏi thăm, luôn nhìn về phía bên mái tóc của Văn Thư, sợi tóc bạc mà âm thầm thở dài. Hồn phách thương tổn lặp đi lặp lại. Chợt thì hàn ý thấu xương, chợt thì liệt hỏa phần hồn, trốn không thoát. Thì ra, ngay cả thân xác này cũng sắp không chống đỡ nổi nữa sao? Sự che chở của vảy rồng Xích Viêm sắp không chống đỡ nổi rồi. Vẫn là chậm một bước. Ta đã không còn dùng đến nữa. Ân nhân và ta có duyên. Bảo vật này chính là cơ duyên của ngươi. Đây. Ngày trước nghe chúng Tiên Thiên Sủng Cung nhắc đến luân hồi đài. Dưới đài mây khói lượn lờ, khói xanh là thiện của, xương đen là ác nghiệp. Giữa không trung treo luân hồi bản chúng sinh, khắc ghi nhân duyên của báo của tất cả mọi người. Khi chuyển thế, thiện ác trong đêm lần lượt thanh toán, phân hào không sai. Ta thầm suy đoán, kiếp trước rốt cuộc đã tích được thiện duyên gì mới có được kỳ ngộ tiên cung lần này, lại là tạo hạ nghiệt trái gì mà bị nhốt trong đó khổ sở không sao giải thoát. Chỉ cần nhảy xuống, tất cả yêu hận bi hoan kiếp này đều tan biến hết. Tất cả đều sẽ bị xóa sạch. Yêu thích hay là đau thương, không còn liên quan đến ta nữa. Người muốn rời đi đến thế sao?
Sao nào? Khóa hồn thuật. Đi theo ta trở về, ta sẽ cởi bỏ cho ngươi. Cởi bỏ khóa hồn thuật rồi thì sao? Chỉ nghĩ đến việc đối xử thật tốt với y. Chỉ cần y không nói rời đi nữa. Không cần Thiên Quân bận tâm. Nếu như ta cố chấp muốn đi thì sao? Năm đó rõ ràng là ngươi đã hứa hẹn. Ngươi còn muốn thế nào nữa? Ta chỉ muốn rời đi. Đừng hòng. Ngươi thích ta mà. Ngươi từng nói, sẽ luôn ở bên ta. Ngươi thích ta mà. Ta chỉ là một kẻ phàm nhân. Có duyên được vào tiên cung cũng là nhờ vận may. Không nên nảy sinh vọng niệm. Sau này ngươi vẫn cứ là Thiên Quân vạn chúng tôn sùng. Ta là một phàm nhân bình thường. Thiên Quân. Ta hối hận rồi. Chuyện cũ xưa kia, hãy cứ để nó tan thành mây khói. Được không? Không, không được. Lão Thiên Quân ban ta trường sinh. Ta nguyện bầu bạn bên Thiên Quân cho đến khi cho bay khói diệt. Năm tháng kéo dài, chúng nhân chuyển tai nhau. Lời nói dối, vậy mà trở thành lời thề. Văn thư trước kia, nhạt nhòa như một làn khói xanh. Mỗi lần ta vươn tay, y đều lùi lại. Người thích ta mà. Thiên Sùng Cung gần đây ngày càng áp lực. Chỉ một sơ suất nhỏ là bị phạt nặng. Chủ tử. Chà. Chủ tử. Trà xanh đã chuẩn bị xong rồi. May mắn. Thiên Quân không mở miệng hỏi han. Dáng vẻ Tiểu Tam chịu phạt ngày hôm qua, nghĩ đến vẫn còn kinh hãi. Kéo dài như thế này, sớm muộn gì cũng bị dọa cho vỡ mật. Quân cờ. Đừng đi. Chuyện cũ xưa kia, hãy cứ để nó tan thành mây khói. Được không? Không, không được. Văn thư. Chủ tử. Có gì phân phó? Chủ tử. Ngươi từ nhỏ đã vào tiên cung. Xuất thân thanh bần. Chẳng có lấy một vật gì thuộc về mình. Cứ giữ nguyên trạng như vậy đi. Ta không muốn phá hủy đi bất kỳ dấu vết nào ngươi để lại. Quỳnh Hoa Lộ. Thứ rượu người tự tay ủ. Ban đầu ta một mực đòi uống vỏ rượu mới đầu tiên. Lòng đầy bứt rứt, gượng gạo. Nước đường mà cũng xứng gọi là rượu sao?
Vò rượu này cứ để lại cho tiểu thúc làm kỷ niệm vậy. Nhân gian vốn là nơi y hằng mong ước, y này đã được như ý nguyện. Nghĩ đến y hẳn là đã yên lòng. Câm miệng. Hàng nghìn vạn năm trước, văn thư đã sớm thuộc về ta. Cho dù y có luân lạc phàm thai, luân hồi hóa thành cỏ dại, cũng chỉ có thể ở lại bên cạnh ta. Y có nguyện ý hay không, không đến lượt ngươi tới phán xét. Lan Uyên, ghi nhớ cho kỹ, lần sau còn để ta nghe thấy những lời như vậy, dù có nể mặt thiên đế, bản quân cũng sẽ không lưu tình. Y là của ta. Ta chưa từng mở miệng buông tay. Y làm sao có thể tự ý rời đi? Ngày này qua ngày khác, văn thư đã nhập luân hồi bàn của chúng sinh. Hóa hồn thuật đã mất hiệu lực, giống như cánh diều đứt dây. Mặc cho ta có níu kéo thế nào, cũng không bắt được làn hồn phách đó. Nhưng ta không muốn. Không muốn chỉ nhìn ảo ảnh mờ ảo thoáng chốc tiêu tan. Không muốn dựa vào vật cũ lạnh lẽo để lấp đầy tâm can. Lòng người trống rỗng, ngày ngày khuếch trương. Ta muốn nhìn rõ khuôn mặt y, muốn nghe y nói chuyện, muốn tìm được dấu vết của y, muốn tự tay chạm vào. Ngước mắt lên là có thể nhìn thấy mày mắt điềm đạm của y. Nỗi niệm này sớm đã vượt qua mọi ảo tưởng. Khắp thế gian đều là bóng hình của y. Trong lòng ta tràn đầy khao khát. Thiên Quân, có lẽ dưới địa phủ có thể tìm được chút tin tức. Hồ đồ, địa phủ quỷ khí âm hàn, tiên gia xưa này vẫn luôn khinh miệt. Thiên Quân cao ngạo như vậy, sao có thể hạ mình đi tới đó? Thiên Quân chờ chút, bạc ngu này sẽ thay người đi dò hỏi một phen. Thiên Quân, thế nhân đều biết đường Hoàng Tuyền, nhưng lại không biết cuối đường Hoàng Tuyền còn có một con sông Vong Xuyên. Thứ chôn vùi trong sông không chỉ là vong hồn, mà là chấp niệm không thể buông bỏ của ngàn vạn sinh linh. Trở lại đây, ở lại, cùng chúng ta. Ở lại đi. Nơi này lạnh lắm. Đều là những hồn ma chết oan. Không muốn quên đi kiếp trước, chẳng chịu bước vào luân hồi. Nhục thân quy về Vong Xuyên. Oán địa mãi mãi bị giam cầm tại Hoàng Tuyền. Chủ tử, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Mượn niệm của vong hồn, mạo danh giọng nói của y, thật to gan. Hoàng Tuyền độ vạn hồn, chỉ có chấp niệm là không thể tự độ chính mình. Dưới thiên đạo, các người cũng dám hốt láo. Ra mắt Thiên Quân. Thiên Quân, quấy nhiễu sự an yên của địa phủ ta. Bản quân tới tìm người. Trong địa phủ chỉ có quỷ. Người sống đến đây cũng sẽ hóa thành quỷ. Người đã trút bỏ phàm thai, không nằm trong sự quản lý của địa phủ, rơi vào luân bàn, hồn phách không nhập sổ sinh tử. Hồn phách đã đóng dấu hồn, phần lớn đều đã tan thành mây khói.
sinh tử của y. Không tới lượt ngươi nhiều lời. Ngươi có giết ta, cũng không thể ghi tên hắn vào sổ sinh tử. Nếu y chuyển thế, thì sẽ thuộc sự quản lý của địa phủ. Thế là chỉ còn lại việc chờ đợi. Chờ đợi đến vô tận. Văn Thư, đi rồi. Dù là thế ta đây vẫn thấy người trước mắt. Lần này, ta nhất định sẽ tìm thấy y trước người. Y là của ta. Cứ đợi đấy mà xem. Ngày tháng sau này dài đằng đẵng và cô tịch vô biên. Hắn thường đến nhân gian chỉ để tìm kiếm dấu vết mà người kia để lại. Vị tiên sinh nhà bên kia à, là một người rất tốt. Nhưng năm tháng dài đằng đẵng, ngay cả ký ức về y cũng dần dần tan biến. Nỗi lòng như này gọi là tư niệm, luân hồi mịt mù, âm dương cách biệt, tìm mà không được, chỉ có chờ đợi không hồi kết. Thời gian ngày này qua ngày khác trôi đi, đến chính bản thân cũng quên mất đã chờ đợi bao lâu. Có hồn phách rơi xuống phương Nam, thân mang long khí, là hồn phách vừa giáng sinh dưới ánh trăng. Kiếp này không tính là đại phú đại quý, cũng không có tai ương hay ác nghiệp lớn. Chỉ là hồn phách quá hư yếu ớt, mệnh tuyến lung lay, sống không quá 30 tuổi. Muốn bản quan tơ ơn người thế nào đây? Sau này, tự khắc có việc cần làm phiền tới Thiên Quân. Ánh nhìn này, nhìn thấu tam giới, cũng nhìn thấy con đường về mà hắn đã chờ đợi hàng nghìn năm. Đầu làng có một vị thần tiến đến, ta tận mắt nhìn thấy đấy. Thật mà ta mà lừa các ngươi thì ta là cún con. Anh nương, con thấy trong núi có tiên nhân cưỡi mây đạp gió. Nhìn nhầm thì là nhìn nhầm thôi. Nhìn xem cái bản lĩnh của con kìa.
Trong sự chờ đợi đằng đẵng, vô số ý niệm trào dâng. Nếu như gặp được y, nên nói gì đây? Y có còn nhớ ta không? Luân hồi bàn vì xóa đi dấu ấn trên người y, đã hao tổn phần lớn tinh khí của hồn phách. Rõ ràng chỉ vừa mới giáng sinh, mà khí số hồn phách lại đã như ngọn đèn trước gió. Để lộ ra khí tức khiến người ta ớn lạnh. Diễm quỷ, 30 năm dương thọ, thật là đoản mệnh. Ngươi là thiên quân cao quý vô song. Ngươi khinh thường không thu ta đâu. Trong rượu có trộn đậu đỏ. Vật này là biểu trưng cho tương tự nhất. Thiên quân, có muốn thử một chút không? Ngươi đã ở trong làng rồi, tại sao không vào đi? Đường đường là thiên quân mà cũng có lúc nhút nhát sao? Hồn phách nếu tan đi đến Đại La Kim Tiên cũng lực bất tòng tâm. Luân hồi chỉ có 3 lần. Sau 3 lần đó, dù ngươi có pháp lực thông thiên cũng không cứu về được nữa. Câm miệng. Ta hối hận rồi. Sau 3 lần đó, không còn cách nào cứu vãn. Thần tiên, Đứa nhỏ này, không được nói bậy bạ. vậy rồng từng bảo vệ hồn phách. Nay chỉ còn lại chút ánh sáng cuối cùng. Văn Thư, Văn Thư, là ta. Ta là Húc Dương. Là ta không nên. Đã không giữ được. Chúng ta vẫn còn 30 năm. Văn Thư, chúng ta chỉ có 30 năm. Đừng khóc. Ta muốn y được bình an. Sau này,
Ngươi cứ ở lại nơi này. Hình phạt nặng đến đâu cũng không đau bằng nỗi đau trong lòng. Trước kia không tìm thấy văn thư, đáy lòng trống rỗng, vạn vật đều không thể lấp đầy. Nay người đã ở ngay trước mắt, lồng ngực vẫn trống rỗng, còn trào dâng nỗi đau thấu xương. Y vẫn không muốn ở lại bên cạnh ta. Có cách nào nối thêm dương thọ cho y không? Hồn phách đã suy kiệt rồi. Cho dù ngươi có sửa đổi sổ sinh tử, cũng là uổng công. Thuật thác phàm cốt ngày trước, với hồn phách tàn tạ hiện giờ của y, nếu cưỡng ép thì pháp, chỉ khiến y sớm bước vào địa phủ hơn mà thôi. Vô phương cứu chữa. Văn thư, văn thư, văn thư. Em còn nhớ được bao nhiêu? Em nhớ ra ta chứ? Em vẫn luôn như vậy. Vẫn không chịu nói chuyện với ta sao? Thôi vậy. Dạ. Không đáp cũng chẳng sao. Đừng đáp. Cứ như vậy đi. Sao còn vương vẫn trốn phàm trần? Em muốn đi. Ta đưa em đi. Ta biết. Muộn rồi. Mấy chục năm trước, tại thiên giới hai con rồng bạc và xích tử chiến một trận sống còn. Cát bay đá chạy, phong vân biến sắc. Đúng là ma tinh dáng thế, là điểm hung dữ cho thiên hạ rồi. Cẩn thận. Sau này, chúng ta sẽ sống thật tốt. Em gọi ta một tiếng đi. Lúc đó, Lan Uyên. Văn Thư à, y không nhớ người đâu.
Ông đây tìm cũng chẳng phải là ngươi. Văn Thư, Văn Thư, còn nhớ ta không? Chuyện này khoan hãy nói. Năm đó nếu lão già kia không nhốt ta lại, ta chắc chắn đã tìm thấy ngươi trước hắn rồi. Chuyện này cũng không nhắc tới nữa. Giờ ta vẫn đang bị giam lòng. Hôm nay là lén chạy ra ngoài đó. Sao ngươi lại gầy thành ra thế này? Có phải hắn ngược đãi ngươi không? Ngươi đợi ta đấy. Nghịch tử, ngươi gây ra đại họa tại Tây Hải Long Cung, mà vẫn chưa biết hối cải sao? Mau mau theo ta trở về Long Cung suy ngẫm. Văn Thư, ngươi đợi ta thoát thân. Nhất định sẽ đến đón ngươi, quyết không để hắn ức hiếp ngươi. Không cần để ý tới hắn. Xích Viêm, Văn Thư, ngươi thích ta. Ngươi trốn không thoát đâu. Ngươi thích ta. Em, nhớ lại được bao nhiêu rồi? Vật này có thể soi chiếu kiếp trước của con người. Ở bên cạnh ta, được không? Bao nhiêu chuyện cũ năm xưa, đáng lẽ phải được tẩy sạch trong luân hồi bàn rồi. Đừng mà, với chủ tử mà nói năng thế sao? Chủ tử, thả ta đi đi. Đồ của bản quân. Thiên Quân, đêm đã khuya rồi, sớm nghỉ ngơi đi. Dương thọ của ta nhiều nhất cũng chỉ còn 10 năm. Em vẫn muốn đi sao? Xin chủ tử ân chuẩn. Nếu như ta không chuẩn thì sao? 10 năm trước 10 năm sau, chẳng qua chỉ là sớm muộn mà thôi. Chuyện trước kia là do ta. Muộn rồi, chuyện này để sau hãy bàn. Lãng quên chưa bao giờ là kết thúc. Chỉ là chờ đợi một ngày nào đó, được thức tỉnh lại mà thôi. Từ xưa đến nay, ta chưa bao giờ muốn buông tay. Nếu như buông tay, ta còn có thể sót lại gì đây? Lần này qua lần khác, ta từng bước lại gần, y bước từng bước lùi lại, ta giam cầm y bên cạnh. Y ngoài mặt mỉm cười, nhưng ánh mắt lại chẳng hề có ý cười. Rõ ràng thân thể kề sát gần như vậy,
Hai trái tim lại cách nhau vạn dặm non sông. Ngồi đi. Chơi với ta một ván cờ, được không? Chỉ một ván thôi. Được. Ta chưa từng cùng em đánh cờ đàng hoàng. Vâng. Ta cũng chưa từng thực sự nói chuyện tử tế với em. Trước kia ta luôn làm em tổn thương. Thiên Quân sau đó từng cho ta đoạn ngọc cao. Có phải ta chưa từng đối xử tử tế với em không? Em chưa từng nhận được sự đối đãi của ta như cách Xích Viêm đối với em. Không đánh tiếp được nữa. Cờ chết. Ta tiễn em hạ phàm. Tạ Thiên Quân. Ta vốn tưởng em sẽ không đi. Đêm đó, ta âm thầm dùng sợi chỉ đỏ buộc lấy em và ta. Ta từng thấy em cười nói vui vẻ với Xích Viêm ở nhân gian. Sự vui vẻ tự nhiên, tươi mới đó. Em chưa bao giờ bộc lộ với ta. Dẫu có vạn phần không nỡ, ta chỉ có thể buông tay. Công tử, cho hỏi danh tính tôn quý của ngài là gì? Gọi ta là Văn Thư là được rồi. Sống có tốt không? Tốt. Thua rồi, thì phải để lại vật làm tin. Pha cho ta một ấm trà đi. Trước kia, ta đã làm vỡ bao nhiêu chén trà rồi? Rất nhiều. Sắc mặt ngươi cuối cùng cũng tốt hơn chút rồi. Đều hữu dụng cả. Với ta thì còn khách sáo làm gì? Không cần phâu. Cần gì phải vậy chứ? Tạm thử xem sao. Lúc đầu, lẽ ra ta nên đối tốt với em hơn một chút. Còn nói những chuyện này làm gì nữa? Lời tới, em còn nguyện ý gặp ta không? Lần thứ hai rồi. Lần thứ hai em rời đi ngay trước mắt ta. Có những cuộc gặp gỡ, chẳng qua chỉ là một lần nữa tiễn nhau rời đi. Truyền thuyết, có vật tên là hỏa lưu ly, toàn thân đỏ thắm, ẩn hiện ánh sáng mờ ảo, 3.000 năm mới luyện được 3 viên. Phàm nhân ăn vào, có thể trường sinh bất lão,
Truyền thuyết nói, ở phía đông thành từng có một kẻ si tình, ngày ngày canh giữ một gốc mẫu đơn trong sân. Lại có truyền thuyết nói ở cầu Nại Hà có một nàng mạnh bà, nàng đưa cho người một bát canh không máu không vị, người uống xong, chuyện cũ sẽ trôi theo dòng nước Vong Xuyên, chẳng thể nhớ nổi. Có một số chuyện lại khắc sâu hơn cả nước Vong Xuyên. Ngươi vậy mà lại dùng chân khí của bản thân để bù đắp sự tổn hao linh hồn của hắn. Hắn giảm một phần, ngươi cũng giảm một phần. Ta ngược lại rất tò mò, chân khí của ngươi trụ được bao lâu? Đến lúc đó chân khí của ngươi cạn hết, đừng nói là hắn, chính ngươi cũng chẳng bảo toàn được. Đến lúc đó bản quân cũng chẳng tới lượt địa phủ các ngươi phải nhọc lòng. Điều này thì đúng, một khi chân khí của ngươi cạn hết, chính là tan thành cho bụi, không thể làm quỷ tộc ở địa phủ ta được. 3.000 năm, ngươi mới đợi được vài năm chứ mấy. Trong tam giới chỉ có thứ bản quân không muốn, không có thứ bản quân không lấy được. Ta lại tới rồi. Ngươi lại tới rồi. Hỏa Lưu Ly, lần này nếu để em rời đi nữa, em và ta sẽ không bao giờ có lần sau nữa. Vẫn không chịu gọi ta một tiếng sao? Đợi ngươi sắp xếp xong hết sách vở đời này của ta. Thuật pháp của Húc Dương Thiên Quân, sao không thấy đâu nữa rồi? Sao không thấy đâu nữa rồi? Ngươi muốn ta theo ngươi về Thiên Sùng Cung sao? Bản quân đã sớm nói rồi. Thiên giới hay phàm trần, có em, là có ta. Vòng vo mãi, ta cuối cùng vẫn không thoát khỏi ngươi. Văn Thư, sao lại xây thành bộ dạng này rồi? Lùi xuống. Để ta làm cho. Xích Viêm và em cũng có vật định tình sao? Chúng ta chỉ là bạn tốt. Giữa ta và em. Ở đây, ngài và Lan Uyên rất giống nhau. Ta cũng nhớ ngài. Sau này, em chỉ cần nhìn bản quân là đủ rồi. 若山河无一处是红尘。